Hello anh em, chào mừng anh em đã quay lại với series World of Warcraft của Maximon Channel. Lần trước, chúng ta đã được biết rằng hành tinh Azeroth vốn là một Titan đang say ngủ và có vô số các thế lực, cả tà ác lẫn thần thánh đều đang nhắm vào nó. Ngoài ra, trên Azeroth không chỉ có con người và loài orc, mà còn có rất nhiều chủng tộc khác cùng những câu chuyện của riêng họ. Hòa quyện với nhau, tất cả mới tạo nên cái chất của World of Warcraft. Vậy trước khi tiếp tục biên niên sử của Warcraft, chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem những sự kiện quan trọng nào đã xảy ra trên Azeroth từ thuở sơ khai nhé. Trong khung cảnh hỗn loạn lúc mà hành tinh còn nguyên thủy và hoang sơ, có một nhóm Oggoth đã lao từ The Great Dark Beyond, tức là vũ trụ, xuống Azeroth. Nhắc cho anh em nào lỡ quên, thì lũ Oggoth này là tay sai của các Void Lord, những chúa tể hư không cầm cái sự sống và truyền hủy hoại các hành tinh. Các Oggoth bao gồm Ysera, Yogg-Saron, Cthulhu và N'Zoth đã đâm vào bề mặt của Azeroth. Mỗi tên đáp đất và bám rễ ở những vị trí khác nhau trên khắp thế giới. Những Oggoth đó cao sừng sững như những ngọn núi làm từ thịt, với hàng trăm cái miệng và gai nhọn cộng thêm những cái xúc tu ngoe nguẩy. Chúng thở ra thứ không khí tuyệt vọng từ những cái miệng khổng lồ, cũng như thì thầm những câu phù phiếm để hủy hoại và nuốt chửng mọi ý chí nghi lực của con mồi. Trong khi đó, những xúc tu của các Oggoth đục vào lớp vỏ thế giới, chui càng ngày càng sâu hơn về phía linh hồn không thể tự vệ của Azeroth. Từ cơ thể tàn độc của các Oggoth rỉ ra những khối u thịt, dần dần phát triển thành hai chủng tộc riêng biệt. Đầu tiên là lũ Naraki thông minh xảo quyệt, hay còn được gọi là Faceless One, những kẻ vô diện. Thứ hai là lũ Aki, những sinh vật mang hình dáng côn trùng với độ bền và sức khỏe không tưởng. Cả hai loài là hiện thân của ý chí của các Oggoth, và cả hai chủng tộc đều phục vụ chủ nhân của mình với lòng trung thành tuyệt đối. Do có thể bất động không thể di chuyển, các Oggoth phải dùng đám con của mình tiến hành mở rộng phạm vi ảnh hưởng. Lũ Naraki là giai cấp chỉ huy, sử dụng lũ Aki để dựng nên những tòa thành và đền đài cao vút bao quanh cơ thể khổng lồ của chủ nhân chúng. Pháo đài lớn nhất được xây dựng quanh con Oggoth Ysera. Lãnh thổ của lũ Oggoth này nhanh chóng trải rộng khắp thế giới, và nền văn minh mới đâm chồi này nằm gần trung tâm lục địa lớn nhất của Azeroth, và được gọi là đế chế đen, The Black Empire. Nhưng Azeroth không dễ ăn như vậy. Các thế lực bản địa đã nhận thấy các Oggoth là một hiểm họa tới lãnh địa của mình. Họ là các Elemental Lord, những kẻ đã có mặt ở Azeroth từ khi còn sơ khai và trước cả khi các Oggoth đến. Các Elemental Lord gồm có Ragnaros, The Fire Lord, chúa tể của lửa; Anarchy, The Wind Lord, chúa tể của gió; Neptulon, The Tide Hunter, chúa tể của nước; Therazen, The Stone Mother, chúa tể của đá. Các Elemental Lord này bắt đầu hành động nhằm tống khứ những khối u kia khỏi thế giới của mình. Lần đầu tiên trong lịch sử Azeroth, các linh hồn bản địa của thế giới liên kết với nhau để chống lại một kẻ thù chung. Một trong 4 nguyên tố thôi vốn đã rất mạnh rồi. Này hợp tác với nhau, họ trở thành một đội quân bất bại. Nhưng dù nhiệt huyết và mạnh mẽ đến đâu, các nguyên tố cũng không thể lật đổ đế chế đen. Dù cho có bao nhiêu Naraki và Aki chết đi, quân đoàn của chúng vẫn tiếp tục túa ra ngày càng nhiều hơn từ cơ thể thối rữa của các Oggoth. Cuộc chiến dần chuyển thành cuộc đấu giữa chất và lượng. Cuối cùng để kiến đông cắn chết voi, lũ Naraki và Aki đập tan hình hài của những nguyên tố, và các Oggoth bắt các chúa tể nguyên tố lại, nô dịch và tẩy não họ, biến họ trở thành chó sai cho chúng, không còn các linh hồn bản địa. Phòng tuyến mạnh nhất của Azeroth đã sụp đổ, biên giới đế chế đen bành trướng và trải rộng hầu như khắp cả thế giới. Một khung cảnh tràn vàng thê lương phủ xuống hành tinh Azeroth đang dần khô cằn, và cả thế giới bị nhấn chìm trong một tấm màn tăm tối sặc mùi chết chóc. Trong khi đó, Agrama, một thái thánh của hội Pantheon, đang thi hành nghĩa vụ tiêu diệt quy dữ của mình trên khắp vũ trụ. Trong chuyến hành trình dài và đơn độc ấy, ông cảm nhận được linh hồn của một đồng loại của mình đang say ngủ. Điều ngạc nhiên là linh hồn ấy mạnh mẽ hơn rất nhiều so với những linh hồn đã được tìm thấy. Hùng mạnh đến nỗi Agrama cảm nhận được cả giấc mơ của nó, và cả những tiếng ồn ào náo động trên khắp bề mặt thế giới. Nhưng khi Agrama tới gần Azeroth, ông cảm thấy rùng mình vì sức mạnh hư không quá khủng khiếp từ lũ Oggoth, cùng với sự xâm thực từ đế chế đen trên khắp bề mặt hành tinh. Đồng thời, Agrama nhận thấy Azeroth là linh hồn Titan có thể trở thành chiến binh vĩ đại nhất trong số họ, đủ khả năng đánh bại các Void Lord một lần và mãi mãi. Chính vì vậy, ông không thể bỏ mặc người anh em của mình. Ông liền báo cho các thành viên trong hội Pantheon và thôi thúc họ nhanh chóng tiếp ứng. Các Titan lên kế hoạch tiêu diệt các Oggoth và bê lũ tay sai của chúng. Tuy nhiên với kích thước của họ thì không thể trực tiếp tác động tới Azeroth, vì có thể làm tổn hại tới hành tinh. Thay vào đó,
Với khả năng chế tạo của Khazgoroth, các Titan tạo nên đội quân Titanfall từ những nguyên liệu có sẵn trên Azeroth là kim loại và đá. Các Titan ban phước cho một số Titanfall với sức mạnh và thuộc tính riêng của mình để lãnh đạo đội quân. Những Titanfall được ban cho sức mạnh được gọi là các Keeper, những vị thần hùng mạnh sẽ bảo vệ cho Azeroth. Aman'Thul ban một phần sức mạnh to lớn của mình cho hai Keeper Ra và Keeper Odin. Khazgoroth ban tặng năng lực kiểm soát đất đai và khả năng rèn đúc cho Keeper Akidat. Còn Iona ban cho Keeper Freya sức mạnh kiểm soát hệ sinh thái của Azeroth. Trong khi Golganet ban cho các Keeper Thorim và Hodi khả năng kiểm soát bão tố và bầu trời. Và Norgannon cho đi một phần trí tuệ và khả năng kiểm soát ma thuật cho các Keeper Loken và Mimiron. Cuối cùng, Akrama chia một phần sức mạnh và sự dũng cảm cho Keeper Tyr, người sẽ trở thành chiến binh vĩ đại nhất trong các Titanfall. Được dẫn đầu bởi các Keeper, đội quân Titanfall tấn công như vũ bão vào thành trì phía bắc của đế chế đen. Sự bền bỉ cùng sức mạnh của đội quân đã biến họ thành một lực lượng không thể cản phá. Họ giải phóng cơn thịnh nộ của các vị thần xuống đầu kẻ thù, quét sạch nhiều quân đoàn Naraki và Akyr để cố thủ cũng như chiếm lại lãnh thổ. Các Oggoth liền chiêu hô những tướng lĩnh mạnh mẽ nhất của chúng, các Elemental Lord. Từ mọi hướng, các chúa tể nguyên tố và đám tay chân bay vào vây lấy các Titanfall. E ngại khi phải đối đầu với một đội quân nguyên tố hợp nhất, các vị thần quyết định tách ra để đấu với kẻ thù. Cuối cùng thì lực lượng của các Titan đã chiến thắng. Mặc dù các chúa tể nguyên tố đã bị đánh bại, các vị thần biết rằng họ không thể tiêu diệt hoàn toàn những thực thể đó. Linh hồn của các nguyên tố bị trói buộc với chính Azeroth. Nếu chúng bị giết chết, cơ thể của chúng rồi cũng sẽ tái tạo lại sau một khoảng thời gian. Chính vì vậy, các Keeper cùng nhau phối hợp để rèn nên các đặc khu được liên kết với nhau trong một không gian nhỏ bé, được gọi là Elemental Plane, nhằm giam cầm lũ nguyên tố. Ragnaros và các nguyên tố lửa bị đẩy tới khu vực rực lửa trong Elemental Plane, được gọi là Fireland. Trong khi Anarchy và các nguyên tố gió bị giam trong những đỉnh núi Skywall, còn Terrazen và các nguyên tố đất bị giam cầm trong những hang động tinh thể Deep Home. Cuối cùng, Neptulon và các nguyên tố nước bị hút vào đáy sâu thăm thẳm của Abyssal Maw. Chiến thắng vẻ vang cho lũ Akyr và các nguyên tố đã làm sĩ khí và nhiệt huyết của các vị thần dâng cao. Nhưng họ biết rằng trận chiến lớn nhất của họ vẫn còn trước mắt. Họ cùng nhau hướng ánh mắt về trung tâm của đế chế đen, thành trì bao quanh Oggoth Ysera. Nhưng tên Ysera này mạnh mẽ và thâm hiểm hơn hẳn so với những gì các vị thần tưởng tượng. Nó thì thầm vào tai và đầu độc tâm trí của các Titanfall, khiến họ trở nên sợ hãi và mất đi ý chí chiến đấu. Các Titan trên cao lo rằng tên Oggoth này sẽ áp đảo những chiến binh của mình, nên bất chấp nguy cơ tổn hại tới Azeroth, họ quyết định sẽ trực tiếp ra tay. Đích thần bố già Aman'Thul đã lao xuống từ trên bầu trời và nắm lấy cơ thể đang quằn quại của Ysera. Ngài xé toạc tên Oggoth ra khỏi bề mặt thế giới. Vào lúc đó, cơ thể khổng lồ của Ysera bị rách toang. Những mảnh cơ thể độc hại của hắn bắn khắp nơi. Khi rơi xuống còn giết chết hàng trăm Titanfall tại nơi họ đứng. Ysera toang rồi bố già. Nhưng những cái xúc tu đã đâm vào Azeroth của nó thì sâu hơn những gì Aman'Thul nghĩ. Bằng việc kéo tên Oggoth ra khỏi hành tinh, Ngài đã vô tình để lại một vết thương vĩnh viễn trên bề mặt Azeroth. Những nguồn năng lượng thần bí như chứa sinh mệnh của vị Titan sơ sinh trào ra khỏi vết thương và tỏa ra khắp thế giới. Lo lắng trước cảnh tượng này, các Titan nhận ra họ không thể liều lĩnh với những Oggoth khác bằng cách tương tự. Những sinh vật độc ác đó đã bén rễ và ăn quá sâu vào trong hành tinh, tới mức kéo hết chúng ra để cũng sẽ phá hủy cả Azeroth. Theo chỉ thị của Titan, các Titanfall lập ra một kế hoạch để đập tan tàn tích cuối cùng của đế chế đen mãi mãi. Họ sẽ tấn công các Oggoth trực diện. Một khi họ đã làm những cục thịt đó yếu đi, thì các Keeper sẽ tạo ra những nhà giam trong lòng đất để nhốt chúng. Với kế hoạch đã được đặt ra, các Titanfall bắt đầu chiến dịch của mình, và hai Oggoth là N'Zoth và Cthulhu là nạn nhân đầu tiên bị phỏng vấn trong các nhà tù dưới lòng đất. N'Zoth bị giam ở Nyarlathotep, một vùng đất cách trung tâm lục địa không xa về hướng đông nam. Còn Cthulhu thì bị giam ở An-Kirai, nơi mà sau này sẽ bị người chơi đu kèn phăm đầu tới tụt quần. Your courage will fail. Your heart will explode. Power portal! A symphony of terror is about to begin! Get inside! Quickly! The time of our retribution is at hand! Azeroth will burn. I sentence you to death! Bên cạnh đó,
Khi các bộ phận của Ysera rời xuống phía nam, chỉ có trái tim của hắn thì bị phong ấn ở Vale of Eternal Blossom thuộc Pandaria. Còn các bộ phận khác vẫn chứa sức mạnh tà ác và tiếp tục tha hóa vùng đất đó cho đến ngày nay. Chỉ còn lại một Urgot cuối cùng là Yogg-Saron xấu xa quỷ quyệt. Nó sẽ không dễ dàng chịu thất bại. Khi các Titanfall tiếp cận pháo đài phía bắc của Yogg-Saron, tên Urgot tung ra con bài tẩy cuối cùng của mình là lũ cơ taxi. Bọn này có kích thước khổng lồ và bền bỉ hơn nhiều so với đám Naraki. Lực lượng của Titan bị áp đảo. Đám cơ taxi bao vây quân Titanfall từ mọi hướng, khiến hàng ngũ của họ mỏng dần và lực lượng đã giảm đi rất nhiều. Yogg-Saron đã có thể tiêu diệt hoàn toàn các Titanfall nếu không có sự cố gắng từ các Keeper. Họ tạo ra một ảo ảnh khiến quân của đế chế đen đánh lẫn nhau. Tận dụng cơ hội này, các Titanfall liền bám theo các Keeper lao vào tên Yogg-Saron và bè lũ tay sai. Rồi họ cùng nhau đánh bại thành công tên Urgot, giam cầm hắn tại một nhà giam làm bằng đá khói, được yểm bùa cho một tòa thành được chính các Titanfall xây dựng tên là Undua. Tuy mối họa nguy hiểm nhất cuối cùng cũng biến mất, nhưng trước mắt vẫn còn nhiều việc phải làm. Nỗi lo lắng tiếp theo của các Keeper là vết sẹo kinh hoàng để lại sau khi Aman'Thul kéo Ysera ra khỏi bề mặt thế giới. Các Keeper biết rằng nếu bỏ mặt thì nguồn năng lượng đó sẽ nuốt chửng các hành tinh. Các vị thần làm việc ngày đêm, tạo ra những kết giới ma thuật xung quanh vết rách để kiểm soát dòng sinh huyết. Cuối cùng, nguồn năng lượng nó động đã ổn định và cân bằng hơn. Tất cả những gì còn lại của vết sẹo là một hồ nước rộng lớn chứa nguồn năng lượng mà các Keeper gọi là Well of Eternity, suối nguồn vĩnh cửu. Từ đó, nguồn sức mạnh từ suối nguồn diệu kỳ này hồi sinh lại thế giới khô cằn sau cuộc chiến, giúp sự sống bén rễ và nở rộ khắp hành tinh. Suốt nhiều thế hệ, sự sống phát triển rực rỡ trên khắp Azeroth sau khi lập lại trật tự. Nguồn nước vĩnh cửu đã thúc đẩy vòng xoay của sự sinh trưởng. Không lâu sau, những sinh vật có chiếc khôn bắt đầu tiến hóa lên từ những nhện sống nguyên thủy ban đầu. Trong những chủng loài đầu tiên thì đông đảo nhất là loài Troll, một chủng tộc hoang dã phát triển thịnh vượng trong những cánh rừng ở Azeroth. Dù nhỏ nhắn nhưng họ có tốc độ và sức khỏe phi thường. Tất cả loài Troll đều có chung một tôn giáo xoay quanh những Wargoth ở Kalimdor. Loài Troll gọi những thực thể đó là Loa và tôn thờ họ như những vị thần. Nhưng tính hiếu kỳ của loài Troll đã dẫn họ tới tai họa. Một nhóm Troll đã tìm ra một galaxy may mắn sống sót sau trận chiến với Keeper Tyr và giúp hắn thoát khỏi giấc ngủ dài. Và trong cái rủi có cái xui khi mà gã galaxy có tên là Kha'Zix này lại là một trong những chỉ huy của đế chế đen. Sau cuộc chiến với các Titan, một số Aki vẫn còn sống sót nhờ việc trốn dưới các hang động và đường hầm dưới mặt đất. Kha'Zix đã tập hợp bầy Aki lại để tiến hành chiến tranh với lại Troll. Khi lũ Aki xâm lấn đến sát dãy núi Zandala, những cư dân Zandalari bắt đầu hành động. Các bộ lạc Troll riêng rẽ liên kết lại với nhau thành một đội quân hùng mạnh duy nhất, thứ mà họ gọi là đế chế Zul. Thành viên của liên minh mới thành lập này sẽ gạt mọi khác biệt sang một bên và cùng nhau tiêu diệt loài Aki. Sau nhiều thế kỷ chiến đấu dữ dội, loài Troll đã đập tan được đế chế Aki. Về sau, dù vẫn còn vài giao tranh nhỏ lẻ, nhưng loài Troll đã có thể tự hào tuyên bố mình chiến thắng. Sau khi bị loài Troll đánh tan, lũ Aki ở phương Bắc tập hợp lại gần khu nhà giam dưới mặt đất của Yogg-Saron. Hít hơi tên Urgot, những Aki này dần tiến hóa thành một chủng tộc mới gọi là Nerubian, và vương quốc của chúng gọi là Azog-Nerub. Còn lũ Aki ở phía tây nam thì làm nhà ở Ankirai, hệ thống nhà tù của Cthulhu. Ác khí của tên Urgot này đã biến chúng thành một chủng tộc gọi là Kirachi. Tương tự, lũ Aki ở phía đông nam tập hợp tại nơi mà ác khí của Ysera đã ám lên vùng đất. Lũ côn trùng này dần biến đổi thành một chủng tộc gọi là Mantis, bọ ngựa. Chiến tranh chấm dứt, liên minh không còn ý nghĩa tồn tại. Các bộ lạc Troll dần trở nên xa cách và ai về nhà nấy. Nhưng đây mới chỉ là khởi đầu cho những cuộc chiến và những sự kiện quan trọng hơn trên Azeroth. Vì vậy các anh em đừng bỏ lỡ video sau nhé. Đừng quên like và subscribe cho Maximo để thấy video thú vị nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.